6 sống trong lời hứa. Thời kỳ Minh Triết, các học giả Do Thái và Tin Lành thường chỉ kể 4 sách Gióp, Châm ngôn đoạn, Truyền đạo và Nhã ca là sách khôn ngoan, Wisdom Book, còn các học giả Công giáo có đến 6 sách khôn ngoan, kể thêm 2 sách ngoại tinh là Ecclesiasticus, Ben Sirach và sách khôn ngoan của Salomon. Ngoài ra, cả hai nhóm đều thêm một số thi thiên vào loại sách khôn ngoan này. Các tiêu chuẩn để lựa chọn thi thiên khôn ngoan được chia làm 2 loại. Loại thứ nhất dựa trên hình thức văn phong, literary style, và loại thứ hai dựa trên đề tài hay nội dung, content. Theo nghiên cứu của Roland, các thi thiên khôn ngoan chia theo văn phong gồm có: 1. Thể thơ căn cứ theo mẫu từ Hebrew. 2. Cách dùng con số, ví dụ có 3 điều, có 4 điều. 3. Các câu nói phước cho người. 4. Các câu dùng cách so sánh thà, còn hơn, châm ngôn đoạn 15 câu 16, câu 17. 5. Các câu cảnh cáo, khuyên răn. 6. Lời cha khuyên dạy con. 7. Các câu dùng ngữ dựng khôn ngoan. 8. Các câu dùng châm ngôn, câu đối, câu hỏi hoa mỹ, hay lời kêu gọi như hãy nghe ta. Các thi thiên khôn ngoan chia theo đề tài gồm có: 1. Vấn đề báo ứng, thưởng phạt. 2. Phân biệt giữa thiện và ác. 3. Kêu gọi phải tin cậy Đức Chúa Trời cách cá nhân. 4. Sự kính sợ Đức Chúa Trời. 5. Coi sự suy gẫm luật pháp Chúa là nguồn hạnh phúc vui vẻ. Các thi thiên khôn ngoan sau đây có thể sắp vào loại văn phong hoặc đề tài: lá, đoạn 37, đoạn 49, câu 112, câu 32, câu 34, câu 111, câu 127, câu 133. Trong khoảng 40 năm trở lại đây, hầu hết các việc khảo cứu về văn chương khôn ngoan đều đề cập đến mối liên hệ giữa các văn kiện khôn ngoan của người Do Thái với các văn kiện tương đương của các quốc gia lân bang như Ai Cập và các nước vùng Mesopotamia. Tuy nhiên, gần đây hơn đã có một chiều hướng mới nhằm nghiên cứu sự liên hệ giữa văn chương khôn ngoan với công cuộc sáng tạo, giữa văn chương khôn ngoan với sách phục truyền và văn chương khôn ngoan với các nhà tiên tri. Văn chương khôn ngoan thật sự đã thừa hưởng gia tài thần học của thời đại Mô-se và của các nhà tiên tri ban đầu. Mô-se Wingfield để trong bài khảo cứu hạ tầng cơ sở khôn ngoan trong sách phục truyền và các văn kiện liên quan đến phục truyền đã nói lên mối liên hệ giữa thời đại văn chương khôn ngoan và các triều đại Mô-se và các tiên tri ban đầu. Theo Wingfield, các điều kiện mà các nhà lãnh đạo và quan xét trong thời đại Mô-se phải có là người có tài năng, kính sợ Đức Chúa Trời, chân thật, ghét lợi bất nghĩa. Xuất đoạn 18 câu 21, họ phải là những người khôn ngoan, thông sáng. Phục truyền đoạn 1 câu 13 đến 17, Dân đoạn 11 câu 11 đến 13. Đây cũng là những đức tính mà các sách khôn ngoan đòi hỏi các nhà lãnh tụ phải có. Chẳng hạn trong Châm ngôn đoạn 8 câu 15 đến 16 có chép: nhờ sự khôn ngoan mà các vua cai trị, các lãnh tụ ấn định cái gì là hợp với công lý, các hoàng tử và các nhà quyền quý cai trị. Wingfield đã liệt kê một số tư tưởng song song tiêu biểu của sách phục truyền và các sách khôn ngoan như sau. 1. Người chớ thêm chi và đừng bớt chi về điều ta truyền cho. Phục truyền đoạn 4 câu 2, đoạn 12 câu 32 so với Châm ngôn đoạn 30 câu 5 đến 6. 2. Người chớ dời một giới của kẻ lân cận mình. Phục đoạn 19 câu 14, đoạn 27 câu 17 so với Châm ngôn đoạn 22 câu 28. 3. Trong bao ngươi chớ có 2 trái cân nhưng phải dùng trái cân đúng và công bình. Phục đoạn 25 câu 13 đến 16 so với Châm ngôn đoạn 20 câu 10, câu 23 và Châm ngôn đoạn 11 câu 1 trái cân đúng được đẹp lòng Ngài. 4. Khi ngươi đã hứa nguyện cùng Yahweh, Đức Chúa Trời ngươi, thì đừng lơ là trong việc làm thành lời hứa nguyện mình. Phục truyền đoạn 23 câu 22 đến 24 so với truyền đạo đoạn 5 câu 1 đến 5. 5. Trong việc xét đoán, các ngươi chớ thiên vị ai. Phục truyền đoạn 1 câu 17, đoạn 16 câu 19 so với Châm ngôn đoạn 24 câu 23 và đoạn 28 câu 21. Các ảnh hưởng này còn kéo dài đến thời đại các tiên tri. Dù cho ảnh hưởng này lan rộng đến đâu hay lan rộng về hướng nào, câu hỏi quan trọng nhất vẫn là quan niệm thần học nào đã kết hợp lời hứa và luật pháp với khôn ngoan. Câu trả lời ở đây là sự kính sợ Yahweh là Đức Chúa Trời. Sự kính sợ Yahweh hơn bất cứ điều kiện nào khác. Sự kính sợ Yahweh chính là yếu tố đã kết hợp lời hứa của Yahweh cho các thánh tổ với luật pháp và sự khôn ngoan. Hans Walter Wolf có nhận định rằng lời tiêu chuẩn của Đức Chúa Trời phán cho dân Israel tại núi Sinai là lời hướng họ về chính mục đích mà Ngài đã ấn định cho các thánh tổ. Đó là sự kính sợ Đức Chúa Trời. Vì sự kính sợ Đức Chúa Trời tạo ra lòng dân phục khi họ tin tưởng vào lời hứa của Đức Chúa Trời. Sáng thế đoạn 22. Khi nghiên cứu các đoạn văn nói về các thánh tổ và thời Môi-se, Wolf thấy rằng một trong những đề tài quan trọng trong thời kỳ này là sự kính sợ Đức Chúa Trời. Trong thời đại các thánh tổ,
Sự kính sợ Đức Chúa Trời được biểu lộ trong đức tin của Abraham khi ông vui lòng dâng con mình là Isaac cho Đức Chúa Trời. Sáng thế đoạn 22 câu 12. Trong lời của Joseph nói chuyện với các anh em mình. Sáng thế đoạn 42 câu 12. Và đặc biệt là trong phẩm chất của sự sống do Chúa chấp nhận trong đời sống của Gióp. Gióp đoạn 1 câu 1, câu 8 đến 9, đoạn 2 câu 3. Trong thời đại của Môi-se, người ta có thể thấy tinh thần kính sợ Đức Chúa Trời càng gia tăng. Các bà mụ Do Thái ở Ai Cập thuộc trong số những người kính sợ Đức Chúa Trời. Xuất đoạn 1 câu 17. Và Ngài làm cho nhà của họ thịnh vượng. Xuất đoạn 1 câu 20 đến 21. Sách Phục Truyền đã nâng sự kính sợ Đức Chúa Trời lên trở thành điểm trung tâm để mọi người tập trung vào. Đoạn 4 câu 10, đoạn 5 câu 26, đoạn 6 câu 2, câu 13, câu 24, đoạn 8 câu 6, đoạn 10 câu 12, câu 20, đoạn 13 câu 4, đoạn 14 câu 23, đoạn 17 câu 19, đoạn 28 câu 58, đoạn 31 câu 12 đến 13. Sự kính sợ Đức Chúa Trời không phải chỉ phát động khi người ta đứng trước sự hiện diện đáng kinh ngạc của Chúa, nhưng chính là kết quả của việc nghe, học và đáp ứng lại lời của Đức Chúa Trời. Đoạn 4 câu 10, đoạn 8 câu 6. Trong sách Phục Truyền, kính sợ Đức Chúa Trời đi song song với việc tuân giữ mạng lệnh Chúa, bước đi theo Chúa, phục vụ Chúa, yêu mến Chúa và bám chặt vào Chúa. Xem đoạn 10 câu 12 đến 13, đoạn 13 câu 5. Như vậy, kính sợ Đức Chúa Trời tức là yêu mến Đức Chúa Trời, bám chặt lấy Ngài và phục vụ Ngài. Đoạn 10 câu 20, đoạn 13 câu 4 đến 5. Kính sợ Yahweh tức là lấy đức tin dấn thân theo như một vài người Ai Cập kính sợ Ngài khi thấy các tai nạn Ngài làm. Xuất đoạn 9 câu 20. Rất có thể trong số dân ngoại đã đi theo người Israel ra khỏi Ai Cập. Xuất đoạn 12 câu 38. Cũng có một số người Ai Cập. Vua Salomon cầu nguyện rằng: xin Chúa nghe và thực hành những điều người khách lạ cầu xin, để cho muôn dân của thế gian nhận biết danh Chúa và kính sợ Chúa. Vua Nhất đoạn 8 câu 43. Tuy nhiên, mọi người phải học để biết cách kính sợ Yahweh. Phục Truyền đoạn 4 câu 10, đoạn 14 câu 23, đoạn 17 câu 19, đoạn 31 câu 12 đến 13, Thi Thiên đoạn 34 câu 11, câu 12. Vì sự kính sợ Đức Chúa Trời là nguyên tắc hướng dẫn mọi sinh hoạt trong suốt cả cuộc sống trên mặt đất. Phục đoạn 4 câu 10, đoạn 5 câu 26, đoạn 14 câu 23, đoạn 31 câu 13, Châm ngôn đoạn 23 câu 17. Như Whitebread kết luận, sự kính sợ Đức Chúa Trời bao gồm cả sự dâng lời, tình yêu, lòng trung thành và sự thờ phượng Ngài. Abdia có nói với tiên tri Eli rằng: kẻ tôi tớ ông kính sợ Yahweh từ khi còn thơ ấu. Vua Nhất đoạn 18 câu 12. Khi nghiên cứu các sách khôn ngoan và các thi thiên khôn ngoan, chúng ta thấy sự kính sợ Đức Chúa Trời trở thành tinh túy của tri thức và sự khôn ngoan của Đức Chúa Trời. Mặc dù những câu sự kính sợ Đức Chúa Trời là khởi đầu sự khôn ngoan, tri thức chỉ được nhắc lại chừng 25 lần, không kể những lời nói khác như sự kính sợ của ngươi dân dân. Các câu này đều nằm trong các vị trí chiến lược và chính là mục đích của tác giả khi sáng tác một số sách đó. Câu Châm ngôn đoạn 1 câu 7. Sự kính sợ Yahweh là khởi đầu sự tri thức, chính là phương châm của cả sách Châm ngôn. Còn hai câu truyền đạo đoạn 12 câu 13 đến 34. Khá kính sợ Đức Chúa Trời và GIO các điều răn Ngài, ấy là trọn phận sự ngươi. Vì Đức Chúa Trời sẽ đem đoán xét các công việc, đến đổi việc tín nhiệm hơn hết, hoặc thiện hoặc ác cũng vậy. Chính là lời tổng kết lại tất cả mọi triết lý và lập luận của sách truyền đạo. Gióp 28 câu 28 đưa sự khôn ngoan của cả bài thơ này lên đến tột đỉnh. Chính chương 28 này được nằm đúng vị trí trong sách Gióp, như cái mắt, trung tâm yên lặng của trận bão tố cãi vã thảo luận giữa Gióp và ba bạn hữu mình. Chúng ta đừng coi chương 28 này như là chỗ nghỉ xả hơi giữa những lời thảo luận cãi vã kịch liệt, nhưng phải coi đó là cái nhìn bao quát của tác giả ở giữa bao nhiêu lời qua tiếng lại mà không được sự khôn ngoan thiên thượng hướng dẫn. Như vậy, trong số 4 sách khôn ngoan, có đến 3 sách Gióp, Châm ngôn, Truyền đạo đặt sự kính sợ Đức Chúa Trời làm đề tài chính. Đây là điều cần biết để có thể hiểu các sách này. Kính sợ Đức Chúa Trời, người ta đồng thời cũng xa lánh điều ác. Thi Thiên đoạn 34 câu 11, câu 14, Gióp đoạn 1 câu 1, câu 8, đoạn 2 câu 3, đoạn 28 câu 28, ghét điều ác. Châm ngôn đoạn 3 câu 7, đoạn 16 câu 6, và bước đi, sinh hoạt trong sự ngay thẳng chứ không bước đi trong sự gian tà. Đoạn 16 câu 17. Các kết quả của một cuộc sống kính sợ Đức Chúa Trời và ghét điều ác là hưởng tuổi thọ. Đoạn 10 câu 27, gia tăng tài sản và danh dự. Đoạn 22 câu 4, được an ninh và Đức Chúa Trời bảo vệ. Đoạn 14 câu 26, đoạn 19 câu 23.
Sống một đời sống thánh khiết với sự kính sợ Đức Chúa Trời và hưởng được các phước lành không phải là một sự tình cờ ngẫu nhiên. Các thi thiên cũng mô tả những người tin cậy và kính sợ Đức Chúa Trời hoàn toàn khác hẳn những người không kính sợ Ngài. Người kính sợ Đức Chúa Trời là người dấn thân và là người công chính. Thi thiên đoạn 34 câu 7, câu 8, câu 9, câu 10. Ngay trong cả các thi thiên không trực tiếp đề cập đến sự khôn ngoan cũng có những câu khuyên dạy chúng ta kính sợ Đức Chúa Trời. Đoạn 25 câu 12, câu 14, đoạn 33 câu 18, đoạn 103 câu 11, câu 13, câu 17, đoạn 145 câu 19. Sách truyền đạo cũng nhấn mạnh tư tưởng tương tự. Đức Chúa Trời đã dựng nên con người và làm cho con người cảm biết rằng Đức không được biết Đức Chúa Trời hằng sống cách riêng tư, tức là nếu không kính sợ Đức Chúa Trời, cuộc sống con người trở thành vô nghĩa. Truyền đạo đoạn 3 câu 14. Ngược lại, người nào kính sợ Đức Chúa Trời được phước hạnh. Đoạn 8 câu 12. Vì một khi đã nắm vững được sự khôn ngoan thật và khất từ điều ác, người đó sẽ đắc thắng dễ dàng. Đoạn 7 câu 18. Cách thờ phượng Đức Chúa Trời của những người này bày tỏ lòng kính sợ Đức Chúa Trời của họ. Đoạn 5 câu 1 đến 7. Kính sợ Đức Chúa Trời và giữ các mạng lệnh của Ngài, đó là tất cả mục đích sống của con người, và cũng là mục đích của tác giả khi viết ra sách truyền đạo. 12 câu 13. Ta có thể nói một cách tin tưởng rằng sự kính sợ Đức Chúa Trời là khái niệm căn bản và là nguyên tắc để hình thành thần học của các sách khôn ngoan. Sự kính sợ Đức Chúa Trời chính là sự đáp ứng của con người khi nghe được các lời hứa và phước hạnh của Đức Chúa Trời, như trong các thời đại của Abraham và Môi-se. Nhưng sự kính sợ Đức Chúa Trời còn có ý nghĩa cao xa hơn là một sự đáp ứng lời hứa của Đức Chúa Trời với đức tin, lòng tin tưởng, dâng lời và thờ phượng. Vì kính sợ Đức Chúa Trời là cửa vào sự hiểu biết và vui hưởng công cuộc sáng tạo của Đức Chúa Trời. Một trong các phước hạnh của Đức Chúa Trời là công cuộc sáng tạo của Ngài, và đây cũng là một phần của công việc Ngài trong lịch sử. Mặc dù công cuộc sáng tạo không có liên hệ trực tiếp đến tiến trình cứu chuộc của Israel, nhưng ít ra đây cũng là một trong các lời hứa của Đức Chúa Trời và trong các công tác phước hạnh của Ngài, và là một tặng phẩm Ngài ban cho nhân loại. Bởi sự khôn ngoan, Đức Chúa Trời đã sáng tạo thế gian từ lúc nguyên thủy, và Ngài đã ban chính sự khôn ngoan của Ngài cho nhân loại. Không có sự khôn ngoan của Đức Chúa Trời, nhân loại không thể lãnh đạo cách hữu hiệu và không thể nào ý thức hay nắm vững được sự hiểu biết về Ngài. Bởi sự kính sợ Đức Chúa Trời dẫn đường, sự sống trở thành một phước hạnh của Đức Chúa Trời.